8 điều chỉ thấm thía sau 35 tuổi, rất thực tế. Thứ nhất, trụ cột đầu tiên của một gia đình không phải tình cảm, mà là kinh tế. Bất kể bạn có muốn thừa nhận hay không, phần lớn rắc rối trong một gia đình đều liên quan đến tiền. Nuôi dạy con cần tiền, nâng cao chất lượng cuộc sống cần tiền, phụng dưỡng cha mẹ cần tiền, thậm chí nói chuyện yêu đương cũng cần đến tiền. Tiền không phải vạn năng, nhưng thiếu tiền thì hầu như chuyện gì cũng khó. 99% vấn đề có thể giải quyết nhờ tiền, 1% còn lại cũng có thể được xoa dịu bằng tiền. Nếu một gia đình rơi vào khủng hoảng tài chính nghiêm trọng, hôn nhân thường sẽ lâm nguy. Thực tế, chỉ cần bạn quan sát xung quanh, bạn sẽ nhận ra khi người ta ly hôn, lý do tình cảm rạn nứt đa phần chỉ là cái cớ, còn cốt lõi thường là do kinh tế bất ổn. Thứ hai, trong các mối quan hệ người lớn, dù là bạn bè hay đối tác, thậm chí với giao dịch, quan trọng nhất đời người là hôn nhân. Hãy nhớ nguyên tắc, chỉ chọn lọc, không giáo dục, chỉ lựa chọn, không thay đổi. Nếu bạn cố gắng thay đổi một người trưởng thành, người tổn thương nhất định sẽ là bạn. Gặp người không phù hợp, hoặc bạn có khả năng thay đổi chính mình để thích ứng, hoặc nên chủ động buông bỏ. Thay đổi người khác là hoang đường, thay đổi bản thân là bước tiến. Đó là cách để trưởng thành. Trong thế giới này, có người thấy hút thuốc, uống rượu, xăm mình, đi bar là chất, lại có người cho rằng đọc sách, học tập, tập thể thao, kiếm tiền, sống kỷ luật mới là chất. Hai kiểu người ấy làm sao có thể thuyết phục nhau? Thay vì khuyên giải, tốt hơn hết là chúng ta tự sàng lọc, kết giao với những người cùng chí hướng và tránh xa những ai khác biệt quá lớn về quan điểm sống hay giá trị. Thứ ba, mọi người trong lần gặp đầu tiên đều ngầm định giá đối phương. Bạn có giá trị thì họ mới duy trì liên hệ. Còn nếu không, đừng trách họ thậm chí không nhớ nổi tên bạn. Nhiều người hay khoe khoang, tôi có bao nhiêu mối quan hệ, tôi quen người này người kia. Nhưng quen biết cũng chỉ là quen biết, bạn chỉ có số liên lạc của họ. Nhưng nếu bạn không đủ khả năng kích hoạt hay trưng dụng giá trị từ mối quan hệ đó, thì nó vốn không phải nguồn lực thật sự của bạn. Bản chất của giao tiếp xã hội là trao đổi giá trị. Nếu bạn không có giá trị mà người kia cần, trong mắt họ, mọi tương tác với bạn chỉ là một mối quan hệ vô hiệu. Thứ tư, đàn ông nếu không có năng lực kiếm tiền thì mọi khả năng khác cũng khó phát huy. Đừng nói những chuyện như khỏe về thể lực hay có kỹ thuật. Thể lực thì sẽ giảm theo thời gian, còn kỹ năng mà bạn tưởng đỉnh có khi chỉ là tưởng tượng. Qua 35 tuổi, đừng khoe khoang nữa, kiếm tiền chăm chỉ vẫn hơn. Còn đừng tự huyễn hoặc về tài hoa. Tài hoa cũng như việc phụ nữ mang thai, nếu thực sự có, sớm muộn sẽ lộ ra. Nếu đến giờ vẫn chẳng thấy gì, thì chắc chỉ là đầy hơi thôi. Sớm tỉnh ngộ vẫn kịp, đừng để đến 40 tuổi, trở thành một người nhận thức cao nhưng túi rỗng, nhìn thấu mọi thứ nhưng bất lực, sẽ khổ sở còn hơn không biết gì. Thứ năm, dù là đàn ông hay phụ nữ, đừng dựa dẫm vào bất kỳ ai. Dựa núi, núi lở, dựa người, người chạy. Kể cả vợ chồng yêu thương nhau đến mấy, khi một người mất đi cũng sẽ có trước có sau. Trên đời này, ngoại trừ chính bản thân bạn, không ai là chỗ dựa vững chắc. Có những con đường bạn phải tự bước, những nỗi khổ bạn phải tự gánh. Ai cũng có vết thương lòng, nếm đủ cay đắng ngọt bùi, mang theo trải nghiệm và trưởng thành. Không ai lành lặn hoàn toàn. Việc chúng ta cần làm là tự chữa lành, tự cứu lấy mình. Cuộc sống luôn ẩn chứa sự bất định và thách thức, muôn màu muôn vẻ. Đừng đặt hy vọng vào người khác hay tựa nhờ hào quang của ai đó để bản thân tỏa sáng. Đã là người trưởng thành, thức tỉnh lớn nhất nằm ở chỗ phải độc lập tự chủ, tự lập tự cường, làm giàu tri thức, nỗ lực kiếm tiền để sống tốt. Có xe đổ đầy xăng, điện thoại đầy pin, tài khoản đầy tiền, đó mới là cảm giác an toàn chân thực nhất. Thứ sáu, khi đến một độ tuổi nhất định, bạn sẽ nhận ra ngoài gia đình ra, mình gần như chẳng có gì trong tay. Cả đời người, ngoài mối liên kết máu mủ và người bạn đời đồng cam cộng khổ, chúng ta chẳng thực sự sở hữu bất cứ ai hay bất cứ thứ gì. Người quen ngoài kia cũng sẽ tan biến giữa biển người. Tiền của từng kiếm được cũng sẽ quay về với xã hội. Những gì bạn từng thực sự ước ao cũng không thể mang theo khi nhắm mắt. Thế nên, tỉnh táo một chút, đừng cố sở hữu, hãy học cách mượn. Bất cứ thứ gì trong đời, hãy nhìn bằng tâm thế mượn để xem và dùng tạm. Như vậy, bạn sẽ sớm biết buông bỏ và an nhiên. Thứ bảy, đừng nhầm tưởng nền tảng là năng lực của mình, cũng đừng nhầm may mắn với thực lực. Phần lớn mọi người luôn đánh giá cao bản thân và đánh giá thấp vai trò của nền tảng. Ai cũng nghĩ mình là vàng, ở đâu cũng tỏa sáng. Nhưng thật ra chúng ta chỉ là cái bóng đèn. Chỉ khi có điện, bóng đèn mới sáng. Ngắt điện đi, nó cũng chỉ là cục thủy tinh. Một cọng rơm nếu dùng để buộc bắp cải thì chỉ đáng giá bắp cải. Nhưng nếu dùng để buộc cua hoàng đế, nó lại đáng giá cua hoàng đế. Đặc biệt với những ai đang trong hệ thống hay các tổ chức lớn, đừng nghĩ sai mà từ bỏ vị trí để khởi nghiệp tay trắng. Lao vào sóng gió,
chưa chắc bạn là ngư ông, biết đâu lại trở thành con cá. Thứ 8, điều cuối cùng và cũng là quan trọng nhất về cái gọi là quan hệ, network. Nó chỉ để thêm hoa trên gấm, không phải để giúp bạn khi tuyết rơi. Sau nhiều năm lăn lội, tôi đã thấy đủ kiểu tình huống. Tôi có thể khẳng định, nếu trong lúc bạn đen đủi nhất mà không ai giúp được, đừng buồn, ai cũng thế cả. Càng nhiều người súm lại khi bạn lên, thì càng nhiều người dẫm đạp khi bạn xuống. Hãy nhớ kỹ điều này, nhiều lúc chúng ta nghĩ rằng thế giới đang lừa dối mình, nhưng thật ra, chính ta đã nhìn lầm thế giới mà thôi. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy bấm thích, theo dõi tôi và cùng nhau cố gắng.